Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tháng 7 mưa lớn ở thủ đô. Chỉ qua một đêm thôi, thế giới nhanh chóng hạ nhiệt và tuyết rơi dày đặc một cách kỳ lạ. Là người làm việc, tôi hàng ngày đứng ở sân ga chờ xe buýt đến. Nhưng tôi nhìn bầu trời bỗng nhiên đổi màu. Trong lòng mơ hồ xuất hiện cảm giác bất an. Tôi mở điện thoại để kiểm tra thời tiết những ngày gần đây. Dự báo thời tiết cho thấy, bắt đầu từ hôm nay sẽ có nhiều ngày tuyết rơi liên tục, thậm chí nhiệt độ sẽ giảm xuống khoảng âm 15 độ. Nhưng khi tôi vừa ngồi vào bàn làm việc, những bông tuyết bên ngoài đã rơi xuống. Tôi nhìn tuyết rơi bên ngoài, luôn có một linh cảm xấu. Có lẽ tôi là một người nhạy cảm như vậy. Cho nên tôi tan làm trước. Tôi đến siêu thị và chuyển rất nhiều đồ ăn nhẹ. Bởi vì hộp quá nặng, tôi chỉ có thể đặt mọi thứ trên mặt đất. Chờ thang máy đến rồi cùng nhau chuyển vào. Lúc này dưới lầu Vương bà nội đi tới Tiểu Nguyệt. Sao mua nhiều đồ vậy? Nhà không còn đồ ăn nữa. Mua thêm một lần. Sau đó tôi không nói nữa, bởi vì tôi không muốn nói chuyện với người khác. Hầu hết thời gian đều cô đơn. Sau khi về đến nhà, tôi để tất cả những thứ tôi mua vào tủ lạnh. Sau đó lại kiểm tra kho lạnh. Bên trong có 2 túi gạo 20 cân. Ngoài ra còn có một số loại rau, trái cây và thịt. Cho dù là tôi không ra ngoài 1-2 tháng, những thứ này cũng đủ cho một mình tôi ăn. Ngày hôm sau, nhiệt độ đã giảm xuống âm 18 độ rồi. Tôi không muốn dậy. Nhưng là nhân viên văn phòng vẫn phải cắn răng kiên trì. Nếu không toàn thời gian sẽ không còn nữa. Tôi mặc áo lông vũ dày chờ xe buýt. Đột nhiên một ý nghĩ xuất hiện trong đầu tôi. Vì vậy, tôi quay lại và đi đến một siêu thị. Lần này tôi chỉ mua một đống nước khoáng. Nghĩ như thế này, trong thời gian ngắn sẽ không tồn tại thiếu sót vấn đề nước. Sau khi về đến nhà, trái tim tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Rất chán nản. Để được giảm bớt, mở điện thoại, chuẩn bị tìm điều gì đó khiến bản thân vui vẻ. Ví dụ, tôi thích tích trữ túi xách, cho nên gần đây chuẩn bị mua túi. Tôi rất khuyên bạn nên một cái tên là Chuyển nền tảng đã qua sử dụng, hiệu suất chi phí rất cao. Giống như túi đàn Ogan hoa cũ Macam này, tôi mua ở nhà anh ấy, chỉ có 1.100 rẻ hơn tủ đặc biệt 5.000. Bạn xem màu này đi. Người khác cơ bản không nhìn ra là đồ cũ. Hơn nữa xoay vòng không chỉ có túi xách, đồ trang sức tên tuổi lớn ở trên cũng rất rẻ. Dù sao, hãy nghe tôi, mua đồ xa xỉ đã qua sử dụng là được rồi. Tôi gọi điện thoại cho bố mẹ, muốn hỏi quê họ có lạnh không. Sao hôm nay rảnh gọi cho bố mẹ? Con muốn hỏi nhiệt độ ở quê có giảm không? Đã đến âm 20 độ rồi. Nhưng may mắn là trong nhà có lò sưởi, rất ấm áp sau buổi sáng. Đừng lo lắng, bố mẹ chăm sóc bản thân là được rồi. Sau khi cúp điện thoại, tôi nhìn báo tiết ngoài cửa sổ. Tôi luôn cảm thấy mọi thứ sẽ trở nên nghiêm trọng hơn. Cảm giác bất an đó dường như nó lan ra toàn thân tôi. Lúc này mặc dù bên ngoài có tuyết rơi, nhưng vẫn không ảnh hưởng đến việc lái xe bình thường của xe. Mấy ngày nay, ngoài việc mỗi ngày tôi đến siêu thị mua một lượng lớn đồ của xe, vẫn đi cửa hàng đồ dùng ngoài trời mua rất nhiều đồ dùng giữ ấm. Dù sao cũng có chuẩn bị. Tôi như con kiến chuyển nhà vậy. Mỗi ngày chuyển một ít đồ về nhà, giống như mặt trời nhỏ và các tấm pin mặt trời. Còn có chăn điện đều tích trữ trước, ngăn chặn. Hôm nay, tuyết rơi liên tục cả tuần rồi. Mặc dù không lớn, nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Chính phủ cũng đưa ra thông báo, trường học đóng cửa. Tất cả các ngành ngoại trừ các ngành duy trì sinh kế của người dân, cố gắng đừng ra ngoài, nhất định phải đảm bảo an toàn cho bản thân, ngay cả khi đi làm. Công ty cũng đã gửi tin nhắn trong nhóm, bắt đầu làm việc tại nhà từ ngày mai. Công ty đã phát gạo và dầu cho tất cả nhân viên. Còn có mỗi người một túi 20 cân gạo và 10 cân bột mì và một thùng 5 lít dầu ăn. Mặc dù trong thời bình những thứ này không đáng bao nhiêu tiền, nhưng trong trường hợp siêu thị không thể chen vào được, những vật tư này có thể cứu được. Bởi vì mọi thứ quá nặng, tôi thực sự không thể mang nó trở lại. Chìa khóa vẫn chưa gọi được xe. Vì vậy, lãnh đạo công ty để Mao Bất Phàm trên đường đi cùng tôi đưa tôi về. Mao Bất Phàm cũng là một người ít nói. Hai chúng tôi cùng nhau. Không có gì để nói trên đường đi. Tôi sẽ bấm thang máy. Mao Bất Phàm đang giúp tôi sắp xếp đồ đạc. Ngay lúc này, hai vợ chồng bên cạnh đi tới Tiểu Nguyệt. Bạn thật may mắn, lấy được nhiều thứ như vậy. Hai vợ chồng tôi đi siêu thị một chuyến, không ai ép vào. Tất cả đều trở về tay không. Chồng cô ấy cũng ở bên cạnh. Tôi chưa bao giờ thấy nhiều người như vậy trong siêu thị. Tôi có 3 đứa con ở nhà. Nếu không mua được thức ăn thì sao? Tôi lập tức hiểu ý họ là gì và rung chân chuyển vật tư về phía mình một chút. Triệu ca, đây là do công ty gửi. Nhà tôi cũng không còn nhiều đồ dùng nữa. Những ngày sau này sẽ sống nhờ vào thức ăn này. Mà Bất Phàm cũng nghe theo lời tôi. Tiểu Nguyệt, tối nay tôi lại đến siêu thị thử xem có thể mua thêm đồ không.
Nhà chúng ta nên dự trữ thêm một ít thức ăn. Tôi hiểu Mao Bất Phàm nghĩa là gì. Hắn đang giúp tôi tạo ra ảo giác cho hàng xóm. Nghĩa là tôi không đơn độc. Tôi có bạn trai. Mao Bất Phàm đưa tôi đến cửa nhà. Quay người đi. Tôi vội vàng giơ tay ra hiệu. Bạn có thể ngồi đây một lúc rồi đi không? Tôi đã gửi hàng xóm để xem một cái gì đó. Mao Bất Phàm không nói gì, chỉ gật đầu thôi. Tôi đóng gói xong rồi, bên ngoài trời đã tối rồi. Lúc này Mao Bất Phàm vẫn đang nhìn điện thoại di động và luôn có thông tin nhắc nhở. Tôi nhanh chóng đến bên cạnh anh ta. Xin lỗi vì đã làm chậm trễ thời gian của bạn. Về nhà đi. Cảm ơn bạn rất nhiều hôm nay. Mao Bất Phàm gật đầu, rồi nhìn ra ngoài cửa sổ. Tuyết bên ngoài càng ngày càng lớn, rơi xuống như lông ngỗng. Tôi phải đi đây. Tôi sợ nếu tuyết rơi dày, xe sẽ không chạy được. Sau đó tôi đứng bên cửa sổ nhìn xuống lầu. Từ góc độ này, vừa vặn có thể nhìn thấy cửa chính của siêu thị gần đó. Mặc dù bây giờ tuyết rất lớn, nhưng có nhiều người hơn ở cổng siêu thị, và một hàng dài đã được hình thành. Tôi mở điện thoại ra xem, nhiệt độ lúc này thực sự đạt âm 35 độ. Và từ khi tôi về nhà cho đến bây giờ vẫn chưa cởi áo lông vũ. Chủ yếu là do bên ngoài quá lạnh, ước tính nhiệt độ trong nhà chỉ khoảng vài độ. Khi tôi nghĩ về những gì còn thiếu ở nhà, đột nhiên có một tiếng động lớn, ngay sau đó lại là liên tục đánh tay qua. Bên ngoài xuất hiện xe tông. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra gọi điện thoại của Mao Bất Phàm. Tôi thấy bên ngoài hình như có tai nạn xe hơi. Bạn ổn chứ? Mao Bất Phàm thì đứng ở hiện trường vụ tai nạn xe hơi để kiểm tra tình hình. Chúng tôi không gọi cứu hộ nữa, nhưng vẫn luôn thuộc về trạng thái chiến tuyến. Không sao đâu, tôi sẽ chờ xem xử lý như thế nào. Tôi nhìn báo tuyết bên ngoài cửa sổ, mơ hồ lo lắng. Dù sao thời tiết này bên ngoài nhiệt độ thấp trong một thời gian dài, thật sự sẽ chết cóng. Lần đầu tiên tôi mở điện thoại để xem tin tức. Những gì tôi nhìn thấy là kệ trống rỗng của các siêu thị lớn. Hàng hóa trong siêu thị đã được bán hết rồi. Tôi hiểu mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Tôi lại gọi điện thoại của Mao Bất Phàm. Cái đó, bạn đừng đợi nữa, bây giờ đến nhà tôi đi. Lát nữa tàu điện ngầm có thể chạy rồi mới đi. Một lát sau, chuông cửa nhà tôi vang lên. Tôi nhìn qua mắt mèo. Sau khi xác định bên ngoài là Mao Bất Phàm, lúc này mới nhanh chóng mở cửa phòng. Tôi biết anh ấy đã bị đóng băng. Tôi lập tức nấu cho anh ta một nồi súp mì hấp. Rốt cuộc có thể ăn nhanh và nóng, cũng chỉ có mì gói thôi. Mắt tôi đều bất an nhìn ra ngoài cửa sổ. Không hiểu vì sao cảnh tuyết đẹp này, nó đến như một thảm họa. Khi tôi còn đang suy nghĩ, điện thoại bên kia Mao Bất Phàm đột nhiên đổ chuông. Tôi vẫn không về được. Cẩn thận đấy. Chú ý giữ ấm, thằng nhóc. Vẫn chưa tìm cách quay lại để gửi hàng cho chúng tôi. Muốn chúng ta chết cóng chết đói sao? Tốt nhất là mày nên chết ngoài kia. Đối phương mắng xong liền hung hăng cúp điện thoại, quay đầu lại và giả vờ như không nghe thấy gì cả. Cứ như vậy, chúng tôi đợi đến 11 giờ tối. Tuyết vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Nếu trời mưa đầy, chắc tầng 1 sẽ bị ngập hết. Tôi lấy điện thoại ra kiểm tra thông tin trên mạng. Bây giờ những bình luận trên diễn đàn đang bày khắp nơi. Mọi người đều hoảng loạn. Ví dụ như ngày tận thế, còn có thiên tai nào nữa không? Tất cả các loại tin đồn. Đột nhiên tôi nghĩ ra điều gì đó. Trời lạnh thế này, ống nước rất có thể bị đóng băng nứt. Tôi nhanh chóng đi kiểm tra xem có ngừng nước không. Khi tôi mở vòi nước, tôi thấy nước không ngừng chảy. Nước vẫn chảy. Tôi vội vàng lấy ra bình chứa có thể dùng được để lấy nước, nhưng sau đó lại nghe thấy một tiếng nổ. Giọt nước nhỏ giọt từ từ. Tôi biết ống nước bị đóng băng. Vào tháng 7 thường xuyên có mưa lớn. Chỉ qua một đêm thôi, thế giới nhanh chóng hạ nhiệt và tuyết rơi dày đặc một cách kỳ lạ. Tuyết bên ngoài đã làm ngập xe, không có nơi nào để đi cả. Tôi hiểu rằng chỉ có thể lưu trữ thức ăn và nước uống để sống sót trong cái lạnh này. Tôi nhanh chóng mở vòi nước, phát hiện không có ngừng nước, nước vẫn chảy. Vì vậy, lấy ra một thùng chứa có thể sử dụng được. Nhưng rồi một tiếng nổ vang lên. Vòi nước phát ra âm thanh nghẹt, và những giọt nước đang nhỏ giọt chậm. Lúc này tôi mới biết đã xong rồi. Ống nước bị đóng băng. Tôi nhanh chóng vào bếp, nhìn vào hàng tồn kho hiện có. Nước khoáng còn khoảng chục hộp nữa. Tôi tiết kiệm chút đồ uống với đồng nghiệp Mao Bất Phàm, ước tính có thể kéo dài 1 tháng. Nhưng may mắn là hệ thống sưởi trong phòng không ngừng. Nếu như vậy, ít nhất có thể làm cho căn phòng ấm áp hơn một chút. Lúc này đã hơn 4 giờ sáng rồi. Tuyết bên ngoài càng lúc càng nặng. Gió lạnh buốt giá thổi vào lòng tôi lạnh lẽo. Tin nhắn nhắc nhở đột ngột khiến tim tôi đập nhanh hơn. Tôi biết Của Nhiên muốn đi nhóm thông tin nổ nồi. Tại sao hệ thống sưởi đột nhiên ngừng hoạt động? Nghiệp vụ nhanh chóng ra ngoài giải quyết vấn đề. Vì nhiệt độ quá thấp, hệ thống sưởi bị trục trặc nghiêm trọng, chỉ có thể tạm dừng, hiện đang được cứu. Sau đó thông tin tiếp theo,
Tất cả đều là những lời phàn nàn và yêu cầu. Ví dụ yêu cầu hàng xóm giúp đỡ một số chăn giày hoặc thuốc cấp cứu. Còn có người trong nhà mình bị cảm lạnh, gọi điện thoại cứu thương cũng không gọi được xe. Thực ra tôi biết đây chỉ là sự khởi đầu. Mặt xấu của bản chất con người sẽ hoàn toàn bùng nổ ở phía sau. Thế thôi, tôi bước vào giường trong tâm trạng bất an. Vì nhiệt độ quá thấp, tôi chỉ có thể vùi đầu vào chăn. Ít nhất như vậy có thể làm cho nhiệt độ của chính mình nâng cao một chút. Hôm sau tôi dậy sớm, tuyết bên ngoài không có dấu hiệu dừng lại. Tôi mở điện thoại ra, phát hiện nhiệt độ ngoài trời đã âm 48 độ rồi. Nhưng may mắn là điện thoại không bị đóng băng. Dù sao đây cũng là điện thoại tôi mới mua gần đây. Vừa vặn hỏi mọi người, mua cái mới cái cũ đều xử lý như thế nào. Chiếc iPhone 13 của tôi, tin chuyển đến nhà để thu hồi hơn 3.200. Nhà họ giá cả hợp lý, gọi tiền nhanh và nhanh. Bây giờ chuyển tiếp không chỉ nhận điện thoại di động, ngay cả các thiết bị máy tính như các đồ họa. Ngoài ra còn có các mặt hàng xa xỉ như túi Envy và đồng hồ đeo tay. Có thể tái chế, lợi dụng cái cũ vẫn còn giá trị. Nhanh chóng tìm chuyển tái chế là được rồi. Mà Bất Phàm cũng đi tới. Chúng ta không thể tiếp tục như thế này. Cho dù mặc dày hơn, nhiệt độ này cũng sẽ chết cóng. Phải tìm cách sưởi ấm. Hiện tại tôi nghĩ nên làm một cái bếp đơn giản, tách đồ đạc ra để đốt. Chắc là có thể cầm được một thời gian. Tôi lập tức ngạc nhiên. Lò bạn có thể làm được không? Mặc dù chưa từng làm, nhưng tôi biết nguyên tắc. Tôi từng là đầu bếp của một nhà hàng 5 sao. Thành thật mà nói, tôi khá ngạc nhiên. Sau đó mờ mịt gật đầu. Trước tiên chúng ta dùng băng keo dán khe hở cửa sổ. Tất cả đều dùng keo niêm phong để chặn. Sau đó đặt ống khói của bếp cố định bên ngoài cửa sổ. Điều này có thể ngăn ngừa ngộ độc than. Lò đốt cuối cùng làm ấm căn phòng ngay lập tức. Và cửa sổ đều là kính 2 lớp. Miễn là bạn không mở cửa sổ, nhiệt sẽ không bị mất quá nhanh. Mặc dù đàn ông và phụ nữ ở cùng vẫn còn rất nhiều chỗ bất tiện, nhưng để sống sót cũng chỉ có thể không chính thức. Tuyết bên ngoài vẫn đang rơi không ngừng. Nhiệt độ cũng sẽ tiếp tục giảm, nhưng chúng tôi vẫn sẽ cố gắng hết sức để hỗ trợ. Tôi lấy điện thoại ra và thấy toàn là thông tin. Tất cả đều là tin có người chết. Mặc dù bây giờ không có mất điện, nhưng điều hòa không khí từ lâu đã mất chức năng nóng. Tôi hiểu những người không thể tìm ra cách, không thể thoát khỏi số phận bị chết cóng. Nhưng tin tốt là tôi đã nhận được tin nhắn của bố mẹ. Họ ở nông thôn có lò sưởi, không cần lo lắng về cái lạnh. Mà Bất Phàm lại vẫn luôn cau mày khổ sở mở tay. Điện thoại đổ chuông. Sau đó hắn cắn răng chọn kết nối. Sao bây giờ mới nghe điện thoại? Chúng tôi thực sự không thể giữ được. Làm ơn mang đồ giữ nhiệt và thức ăn về đi. Làm thế nào để tôi quay lại? Đến bên ngoài trực tiếp chết cóng sao? Đồ sói mắt trắng. Lúc này còn chỉ nghĩ đến mình. Chết đi. Ý bạn là, cho dù là có một tia, tôi có thể mang lại hy vọng không có tiền. Cũng phải để tôi mạo hiểm. Cho dù chết cũng không sao sao? Mày nợ tao đấy. Tao đã nuôi dạy mày, có lòng tốt lớn với mày. Bạn không bao giờ có thể trả lại. Cho dù mày có chết vì tao thì cũng nên thế. Mà Bất Phàm không nói chuyện nữa, mà là ánh mắt cố ý cúp điện thoại. Nhưng sau đó lại lộ ra vẻ bất đắc dĩ. Tôi biết gia đình anh ấy không thích anh ấy. Đây dù sao cũng là việc nhà của người khác. Tôi cũng không biết nói gì. Sáng hôm qua tôi mơ hồ kéo rèm cửa ra. Hóa ra tuyết đã nhỏ đi rồi. Nhưng khi tôi nhìn xuống, phát hiện tầng 2 đã sớm bị tuyết rơi dày nhấn chìm. Muốn ra ngoài cũng không ra được. Nhưng may mắn thay, nguồn cung cấp ở nhà vẫn còn đủ. Đừng lo lắng về thức ăn. Tôi nhanh chóng vào phòng ngủ và bắt đầu nấu ăn. Điều này cũng có thể làm cho nhiệt độ trong nhà cao hơn một chút. Tôi dùng lò điện từ nấu một nồi mì gói. Dưới loại phòng ngủ này lại có chút hương vị khác. Buổi chiều tôi nướng lửa, cuộc sống khá tốt. Trong lòng vẫn rất hài lòng. Nhưng mà Bất Phàm lại lo lắng. Gỗ của chúng ta chỉ tồn tại tối đa hơn 1 tháng. Nếu thời tiết không thể ấm lên, hoặc không thể chờ cứu hộ, chỉ sợ sẽ. Bất Phàm im lặng một lúc, cứ để mặc cho số phận. Sống thêm một ngày được tính là một ngày. Tôi nhìn thái độ của anh ta rất khó hiểu. Bạn không sợ chết sao? Sợ có ích không? Nếu vô dụng, tại sao phải đặt mình vào lo lắng? Tôi không nói gì cả, mà là cúi đầu suy nghĩ sau này chúng ta nên sống sót như thế nào. Nhưng đột nhiên tiếng gõ cửa lại vang lên. Tôi nhanh chóng nhìn ra khỏi mắt mèo. Lúc này mới phát hiện ra là người đàn ông bên cạnh trước đó. Bạn có việc gì không? Con chúng tôi bị bệnh. Xin hỏi các bạn có thuốc không? Bạn có thể cho chúng tôi mượn một chút không? Không có thuốc, mời bạn về đi. Làm ơn, cho chúng tôi chút thuốc đi. Mấy đứa trẻ bị lạnh, không chịu nổi nữa. Chúng tôi cũng không có cách nào mới đến nhờ giúp đỡ. Lúc này ngoài việc tìm hàng xóm, thật sự không có cách nào khác. Tôi hiểu rằng thảm họa vừa mới bắt đầu. Con người vẫn chưa mất đi nhân tính. Lúc này đến nhờ giúp đỡ, chắc là thật sự gặp khó khăn rồi. Tôi do dự một chút. Trong trường hợp xác định sự an toàn của bản thân, tôi sẽ giúp anh ta. Lần này, tôi lấy ra một ít thuốc chống viêm và thuốc chống sốt. Mở một khe nhỏ ở cửa, ném đồ ra ngoài. Sau đó nhanh chóng đóng cửa lại. Tiểu Nguyệt,
Cảm ơn bạn rất nhiều. Bạn có gì cần nói với chúng tôi không? Ngoài thức ăn, những thứ khác chúng tôi có thể cung cấp. Tạm thời không cần. Đừng đến nữa. Sau đó tôi nhanh chóng đi vào trong nhà. Cứ như vậy đứng ở cửa một lát, tôi cảm thấy như mình đang bị đóng băng. Mà Mao Bất Phàm lại cứ nhìn tôi cũng không nói gì. Có phải bạn không đồng ý với cách làm của tôi không? Không, thảm họa chỉ mới bắt đầu. Biểu hiện quá máu lạnh ngược lại dễ bị ghét bỏ. Sau này khi mọi người hết thức ăn, dễ dàng trở thành mục tiêu. Thực ra nếu bạn không ở đây, tôi không dám giao thuốc. Những gì bạn làm là đúng. Trong trường hợp đảm bảo an toàn cho bản thân, giúp đỡ trong khả năng của bạn là lựa chọn đúng đắn. Thời gian cứ như vậy bình tĩnh qua mười mấy ngày. Bây giờ nhiệt độ ngoài trời âm 60 độ. Là loại vừa đi ra ngoài, bạn có thể đóng băng người thành nhiệt độ của tác phẩm điêu khắc băng. Mấy ngày trước, điện đột nhiên ngừng hoạt động. Khi mạng lưới cũng ngừng hoạt động, người ta không dám ra ngoài. Trong trường hợp không nhận được tin tức bên ngoài, người ta dường như sống trong một hòn đảo. Nhưng may mắn thay, nhiệt độ không tiếp tục giảm. Nếu không cái bếp nhỏ này của chúng tôi không chịu được lần này cực lạnh. Buổi tối tôi ngủ trong lều. Dù sao không gian càng nhỏ càng ấm. Nhưng tôi vừa nhắm mắt lại, tôi nghe thấy tiếng kim loại nhỏ. Mao Bất Phàm, bạn có nghe thấy gì không? Không, có thể có người gõ cửa. Vào tháng 7 thường xuyên có mưa lớn. Chỉ qua một đêm thôi, thế giới nhanh chóng hạ nhiệt và tuyết rơi dày đặc một cách kỳ lạ. Điện đã ngừng hoạt động vài ngày trước. Còn lại chỉ có gió lạnh hú. Nhưng may mắn thay, nhiệt độ không tiếp tục giảm. Nếu không cái bếp nhỏ này của chúng tôi không chịu được lần này cực lạnh. Buổi tối tôi ngủ trong lều. Dù sao không gian càng nhỏ, nhiệt độ càng không dễ bị mất. Nhưng tôi vừa nhắm mắt lại, tôi nghe thấy tiếng kim loại nhỏ bên ngoài. Mao Bất Phàm, bạn có nghe thấy gì không? Không, có thể có người gõ cửa. Mao Bất Phàm lần đầu tiên đi về phía cửa. Nhưng đã không kịp rồi. Hai người đã cầm vũ khí đứng ở cửa. Mấy người muốn gì? Chẳng lẽ không biết xâm nhập trái phép là phạm pháp sao? Đừng đùa nữa, lúc nào rồi? Có thể có một miếng ăn là tốt rồi. Nhanh chóng lấy mọi thứ ra. Mao Bất Phàm không nói gì, chỉ quay đầu nhìn về phía sau. Tôi với vẻ mặt đau khổ. Tôi biết tôi đang ở kiếp sau. Lấy ra đi, trước khi cái lạnh đến. Xem đánh giá bảng đó bắt đầu với nó. Màu sắc ẩn sâu không lộ khăn vệ sinh, nó hấp thụ rất nhiều. Có thể hút chắc chắn không sợ giò gì bên. Phơi trên bề mặt rửa chén lớn cũng vẫn còn tươi mát. Sẽ không buồn chán, cho dù sau này thời tiết oi bức trở lên. Cũng sẽ không dính không thoải mái. Việc mở bao bì cũng có thể mở niêm phong nhiều lần. Tiện lợi và vệ sinh. Tôi đến muộn với vũ khí. Hiểu rõ hôm nay nhất định là đặc biệt. Chết một trận đại ca thì đừng nói nhảm với hắn nữa. Làm đi. Nhân vật phản diện chết vì nhiều lời, tôi vẫn biết. Người dẫn đầu trực tiếp ném vũ khí trong tay. Hàng hóa bay nhanh trực tiếp chính xác, đập vào đầu của Mao Bất Phàm. Người ngã xuống ngay tại chỗ. Có thể vội vàng kéo cung dựng lên, mục tiêu chỉ trong nháy mắt. Thanh kiếm rời tay bay ra nhanh như kiếm. Trong khoảnh khắc tiếp theo, nó sẽ xuyên qua cơ thể người đàn ông, nhưng người kia lại từ phía sau xông vào tôi. Không có phòng bị, tôi trực tiếp bị đè xuống đất. Thức ăn ở đâu? Nếu không bạn sẽ chết. Rơi xuống đất, tôi không còn đấu tranh nữa, nước mắt sợ hãi làm ướt mắt tôi. Tôi cắn răng chấp nhận cái chết. Khi vũ khí của đối phương sắp bắn chúng tôi, Mao Bất Phàm lại bay tới, trực tiếp đánh ngất người đàn ông. Tôi nằm trên mặt đất. Tôi hiểu trận chiến này là thắng rồi. Sau đó Mao Bất Phàm đem hai người, tất cả đều bị kéo về nhà riêng của họ. Và tôi đang ở trong nhà họ. Nhìn thấy một chậu kim loại đang cháy khối gỗ. Vì không có hành lá, các bức tường đều bị đen. Lại kiểm tra trong tủ lạnh của họ, không còn thức ăn nữa. Sau khi trở về, chúng tôi sẽ chặn lối đi ở đầu cầu thang. Hiện tại tầng này người khác tạm thời không lên được. Hôm nay là ngày thứ 33 sau thảm họa. Cuối cùng tôi cũng hiểu họ, tại sao lại đến cướp chúng tôi. Bởi vì thực phẩm là nền tảng của sự sống còn, và thức ăn của chúng tôi sắp hết. Không biết còn có thể chống đỡ được không? Khoảnh khắc mọi thứ trở lại. Trong nháy mắt lại qua một tháng nữa, nước trong nhà chỉ còn lại chai cuối cùng. Tuyết bên ngoài tuy đã nhỏ đi rồi, nhưng nhiệt độ vẫn chưa ấm lên. Tôi đổ chai nước cuối cùng vào nồi, hy vọng có thể ăn mì gói ngon một lần nữa. Buổi chiều, tôi nhìn chằm chằm vào ngọn lửa đang cháy trong bếp. Biết rõ từ bây giờ không còn gì để ăn nữa. Mao Bất Phàm hiểu tôi đang nghĩ gì. Tôi có thức ăn trong xe. Đó là những cái mà công ty gửi lúc đầu. Nếu bạn lấy lại thức ăn đó, đủ cho chúng ta một thời gian. Không thể nào. Mặc dù tuyết bên ngoài gần như tan hết rồi, nhưng nhiệt độ này chắc chắn sẽ bị đóng băng đến chết. Bạn không thể mạo hiểm. Chúng ta cho dù chết đói cũng phải chết cùng nhau. Đừng nói nữa, nếu tôi không đi, không có hy vọng sống sót.
Ngay lúc Mao Bất Phàm mở cửa, tôi nhanh chóng nắm tay anh ta. Hứa với tôi đi. Bạn nhất định phải quay lại, yên tâm đi, tôi sẽ làm mọi thứ có thể để trở về. Tôi đứng ở cửa sổ nhìn từng cử động của Mao Bất Phàm. Hắn chỉ cần một tòa nhà cao hơn 300 mét là thành công. Bởi vì xe của anh ta ở ngay trên đường trước cửa khu chúng tôi. Đây cũng là nguyên nhân Mao Bất Phàm kiên trì muốn đi. Sau đó thấy thân thể hắn chìm trong tuyết. Đó là một bước khó khăn. Mỗi bước đi đều khó khăn, nhưng anh ấy lại cố gắng chống đỡ. Cuối cùng hắn cũng tới trước xe, bắt đầu thu thập vật tư bên trong. Anh ấy bỏ tất cả đồ ăn nhẹ vào ba lô, sau đó lại mang theo 2 hộp vật tư, cố gắng đi lại. Tôi hiểu rồi. Nhưng thấy hắn sắp vào hành lang, trong lòng tôi lại xuất hiện linh cảm không tốt. Tôi cầm vũ khí và đi xuống cầu thang. Ngay trong hành lang, tôi thấy một người đàn ông đang xách vali, mà bên cạnh Mao Bất Phàm nằm ở góc. Đã chết rồi, hình như bị thương rất nặng. Tôi nhanh chóng nhấc bình cứu hỏa bên cạnh lên, ném mạnh về phía trước. Bình chữa cháy đập mạnh vào người đàn ông đó. Tôi nắm tay Mao Bất Phàm. Nước mắt, sao thế? Con cử động được không? Nhưng Mao Bất Phàm không trả lời tôi. Tôi biết anh ấy đã chết để bảo vệ nguồn cung cấp. Tính đến hôm nay, đã được 3 tháng rồi. Tôi dựa vào những nguồn cung cấp mà tôi đã chiến đấu bằng mạng sống để tồn tại cho đến bây giờ. Tôi cũng không biết tôi có thể cầm cự được bao lâu nữa khi tôi cảm thấy ngoài cửa sổ lại có tiếng trực thăng. Chúng tôi đang tìm kiếm cứu nạn. Mọi người hãy cố gắng đừng bỏ cuộc. Tôi hiểu rồi. Cuối cùng vẫn là chờ đến cứu viện. Nhưng bão tuyết bên ngoài cửa sổ lập tức trở nên lớn hơn, dường như không để chúng tôi được cứu. Máy bay trực thăng dường như mất kiểm soát. Tất cả đều rơi xuống. Khi tiếng nổ vang lên, khói bốc lên trời. Đột nhiên tòa nhà rung chuyển dữ dội. Hình như là bị trực thăng rơi trúng. Tôi dường như nghe thấy tiếng tường nứt. Tôi sợ hãi nhìn về phía bức tường bên cạnh. Trên tường xuất hiện rất nhiều vết nứt. Bên ngoài bão tuyết như điên cuồng đang hoành hành. Khói đen bao trùm khắp tòa nhà. Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra, chỉ có thể lặng lặng chờ cứu viện bên ngoài. Mấu chốt tôi cũng không dám tùy tiện ra ngoài. Khi tôi nghĩ, lại một tiếng động lớn nữa. Toàn bộ tòa nhà của tôi đang rung chuyển. Tôi cảm thấy rõ ràng thân thể của mình đều đang trượt về bên phải. Cả tòa nhà đang nghiêng. Chắc là máy bay mất kiểm soát, làm hỏng cấu trúc dầm chịu lực của tòa nhà. Độ nghiêng lớn này, chẳng bao lâu nữa tòa nhà sẽ sụp đổ. Tôi không thể nghĩ ra cách nào để ở lại đây. Ngôi nhà sụp đổ là chết, ra ngoài cũng sẽ bị gió lạnh đóng băng chết. Nhưng lúc này, trên cửa sổ cũng có tiếng rách. Kính đột nhiên xuất hiện những vết nứt dày đặc. Khi vết nứt ngày càng lớn, kính vỡ ngay lập tức. Vào tháng 7 thường xuyên có mưa lớn. Chỉ qua một đêm thôi, thế giới nhanh chóng hạ nhiệt và tuyết rơi dày đặc một cách kỳ lạ. Cái lạnh dường như đã đóng băng thành phố. Gió lạnh buốt giá công báo trước nỗi kinh hoàng của thảm họa. Tôi dựa vào những thứ vụn vặt, sống được 3 tháng. Hôm nay cuối cùng cũng đến trực thăng cứu hộ. Nhưng bão tuyết bên ngoài cửa sổ lại lập tức biến thành lớn. Máy bay trực thăng dường như mất kiểm soát, tất cả đều rơi xuống. Bên ngoài bão tuyết đang hoành hành như điên. Khói đen bao trùm khắp tòa nhà. Đột nhiên tòa nhà rung chuyển dữ dội. Trên tường xuất hiện rất nhiều vết nứt. Tôi cảm thấy rõ ràng thân thể của mình đều đang trượt về bên phải. Chắc là máy bay mất kiểm soát, gây cấu trúc chịu tải của tòa nhà. Tôi không thể nghĩ ra cách nào để ở lại đây. Nhà sập cũng chết, ra ngoài cũng sẽ bị chết cóng. Nhưng vào lúc này, trên cửa sổ cũng có tiếng rách. Kính đột nhiên xuất hiện những vết nứt dày đặc. Khi vết nứt ngày càng lớn, kính lập tức nổ tung. Tuyết rơi dày và gió lạnh đều chui vào. Ngay sau đó là một trận rung chuyển dữ dội. Trần nhà cứ có những mảnh vụn của tường rơi xuống. Tôi cảm thấy như mình sắp chết. Nỗi sợ trong nhà và gió lạnh làm tôi tê liệt. Đột nhiên một mảnh vụn từ trên trần nhà rơi xuống. Nó đập vào đầu tôi. Chóng mặt dữ dội, cảm giác khiến tôi ngã thẳng về phía sau. Ngay lúc tôi nhắm mắt lại, tôi mơ hồ nhìn thấy một cái thang trỗi dậy bên ngoài cửa sổ, rồi vô biên bất tỉnh. Lúc mở mắt tôi đã nằm trên giường bệnh rồi. Bên cạnh có một nhân viên y tế. Ngay lúc bạn ngất đi, đội cứu hộ của một chiếc trực thăng khác đã đến kịp thời. Lúc này mới cứu lại cho bạn. Tôi biết tôi đã được cứu, nhưng tôi chợt nghĩ ra điều gì đó. Tôi nhanh chóng mở điện thoại ra, kiểm tra xem gần đây có mặt hàng nào giá rẻ và giá cả phải chăng không. Tôi thích tích trữ những chiếc túi đẹp. Gần đây chuẩn bị mua túi chị em. Tôi thúc giục mạnh mẽ với các bạn. Đề nghị một nền tảng đã qua sử dụng gọi là chuyển tiếp. Hiệu suất chi phí rất cao. Giống như chiếc túi SoNV này là tôi mua ở nhà anh ấy. Chỉ có 5.679, rẻ hơn tủ đặc biệt hơn 10.000 đồng. Bạn xem màu này đi.
Người khác cơ bản không nhìn ra là đồ cũ. Hơn nữa xoay vòng không chỉ có túi xách, đồ trang sức tên tuổi lớn ở trên cũng rất rẻ. Dù sao, hãy nghe tôi, mua đồ xa xỉ đã qua sử dụng là được rồi. Nghe nhân viên y tế nói, tôi đang ở vị trí 500 mét dưới lòng đất. Ở đây từng có một hầm tránh bom được xây từ thế kỷ trước. Nhưng thuốc và thực phẩm ở đây, tất cả đều được kiểm soát chặt chẽ. Ngay cả thuốc chống viêm cho bạn, tất cả đều thông qua các lớp phê duyệt, cuối cùng mới gửi đến chỗ tôi. Nghe y tá nói vậy, tôi mới hiểu được tình hình ở đây. Buổi tối tôi được sắp xếp đến gần nhất, tầng phòng nghỉ. Điều này làm tôi rất vui, bởi vì vừa ngẩng đầu lên là có thể nhìn thấy cảnh tuyết bên ngoài. Nó cũng cho phép tôi luôn theo dõi tình hình hiện tại. Đột nhiên nhớ đến tiếng chuông cửa, nhưng lại làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Mở cửa mới thấy là nhân viên y tế giao đồ ăn. Và tôi nhìn thấy những gì được gửi đến nhưng lại cau mày. Một bát mì không biết là gì. Ngoài ra còn có một cái hộp trông kỳ lạ. Phụ nữ nhìn thấy sự khác thường của tôi. Các bệnh nhân ít nhất còn có chút thịt ăn. Chúng tôi chỉ có cháo cộng với một chút rau đóng hộp. Thật là một người sắc sảo, gần như bắt được con chuột dưới lòng đất rồi. Vốn tưởng được cứu, lông mày tôi nhíu lại càng chặt. Cái này tôi ăn không quen. Bạn cất nó đi. Người phụ nữ vẫn mỉm cười. Hay là bạn tự cất đi đi. Nguồn cung cấp ở đây ăn ít hơn một chút. Khi bạn muốn ăn thì không còn gì cả. Vì nguồn cung cấp ở đây rất khan hiếm. Sao không phái người lên mặt đất tìm kiếm? Nhân viên y tế rất khô khan nói cho tôi biết. Nơi này mỗi ngày đều phái người xuống mặt đất thu thập vật tư có thể sử dụng, nhưng điều kiện khí hậu trên mặt đất quá khắc nghiệt. Vật tư có thể thu thập ngày càng ít. Ngoài ra còn có phân phối vật liệu không cân xứng. Điều này cũng gián tiếp dẫn đến giảm nguồn cung cấp. Chu kỳ như vậy lặp đi lặp lại. Nơi trú ẩn dưới lòng đất sớm muộn gì cũng sẽ sụp đổ. Tôi ra khỏi phòng để lấy không khí. Nhưng tất cả những gì bạn nhìn thấy trên đường đi, nhưng lại khiến tôi toàn thân đầy mồ hôi. Đây là nơi trú ẩn dưới lòng đất ở đâu? Đó là nơi của bạo lực. Phía trước có một người chạy nạn tay áo ngắn. Bên cạnh là những người thực thi pháp luật này. Người đàn ông nước mắt nhìn lên đám đông. Lần nào cũng là chúng tôi ra ngoài tìm thức ăn. Tại sao? Bắt nạt tùy tiện phải không? Tôi sẽ không bao giờ đi nữa. Đồ ăn không cho bạn ăn. Nếu cãi nhau thì cút đi. Nếu phân bổ cho chúng tôi nhiều thức ăn hơn, chúng tôi cũng chịu đựng. Tại sao chúng tôi phải mạo hiểm máu lớn nhất, nhưng lại phải phân phối nhiều thức ăn như người ta? Mạng của chúng tôi không phải là mạng sao? Nghe được điều này, tôi đã có cảm giác muốn rời đi rồi. Trên mặt đất và dưới lòng đất đều không nhìn thấy hy vọng. Nhưng tôi thả chết trên mặt đất. Như vậy ít nhất sẽ mát mẻ và đàng hoàng hơn một chút. Tôi nhanh chóng quay người đi về phòng mình. Trong phòng, tôi suy nghĩ một lúc, tôi hiểu tại sao họ cãi nhau. Trốn thoát dưới lòng đất, mọi người đều biết ra ngoài tìm đồ tiếp tế rất nguy hiểm. Không ai tình nguyện lên mặt đất để lấy hàng. Vì vậy, các quyết định đã bị buộc phải. Chỉ có thể ra lệnh chạy trốn, họ thay phiên nhau xuống mặt đất để thu thập vật tư. Tuy nhiên, vấn đề vừa được giải quyết vài ngày trước, tiếng còi báo động lại vang lên. Đó là kẻ chạy trốn mạnh mẽ sẽ buộc những kẻ chạy trốn yếu đuối hãy mạo hiểm cho chính mình. Bởi vì có quá nhiều người chạy trốn trong hầm trú ẩn dưới lòng đất, tất cả đều bị chặn ở cổng chính của văn phòng quản lý. Các cơ quan thực thi pháp luật không thể kiểm soát được. Xin đừng gây ồn ào. Chúng tôi sẽ cho bạn một lời giải thích hợp lý. Đừng nói dối ở đây nữa. Các anh em trực tiếp vào tìm quản lý để xin lời giải thích. Tôi biết lúc đó, bất kể các quan chức pháp luật giải thích thế nào về sự tất cả đều vô ích. Theo ý kiến của tôi, có hai cách để giải quyết tranh chấp này. Đầu tiên là đồng ý phân bổ thêm thức ăn cho những kẻ gây rối này. Kẻ gây rối không còn oán giận trong lòng, nó sẽ sớm tan ra. Chỉ thế thôi, vấn đề mới lại xuất hiện. Từ xưa, tất cả đều có câu nói bị bất bình đẳng. Một khi mở cái lỗ này, vậy thì những người tị nạn khác không dễ quản lý. Ngoài ra, đàn áp mạnh mẽ cũng không phải là một cách. Nhưng nếu có đàn áp thì phải có phản kháng. Nhưng một khi kiểm soát không tốt tình hình, hậu quả có chút không dễ dàng dọn dẹp. Bất kể phương pháp nào được thực hiện cuối cùng, nơi này sẽ trở thành một nơi rất nguy hiểm. Không, tôi vẫn phải tìm cách thoát khỏi nơi này. Đầu tiên tôi đứng ở cửa nghe tiếng động bên ngoài. Bên ngoài toàn là những âm thanh ồn ào, không thể nghe thấy gì hữu ích cả. Nhưng tôi vẫn quyết tâm trốn khỏi đây. Đầu tiên, tôi lấy cái ba lô tôi mang vào, tôi đổ hết đồ ăn vặt ra. Như vậy tiện tính xem tôi ra ngoài được bao lâu. Sau đó tôi nằm trên giường định nghỉ ngơi. Trong lòng tôi thầm tính toán một chút, tiết kiệm những thứ đó đi. Đủ cho một tuần. Chỉ là không biết sau khi ra ngoài có thể sống sót không. Cứ như vậy, tôi chìm vào giấc ngủ trong hàng ngàn suy nghĩ. Ngày hôm sau tỉnh lại, tôi đang đứng trước cửa sổ, nhìn bên ngoài báo tuyết vẫn dữ dội rơi xuống. Nhưng điều đó vẫn không ngăn được quyết tâm của tôi. Tôi đến cửa, tôi định đến quản lý để hỏi làm thế nào để đi ra ngoài. Nhưng vẫn chưa đợi tôi đi được bao xa, phía sau liền nghe thấy có tiếng bước chân lộn xộn. Giết người, tim tôi đập thình thịch. Vội vàng tăng tốc độ đi về phòng mình.
Tôi còn cố ý nhìn lại. Đội thực thi pháp luật đứng thành hàng, trực tiếp rút vũ khí ra, đối mặt với những kẻ gây rối phía trước bắt đầu tấn công. Khi tôi vào phòng và đóng cửa lại, tôi cảm thấy mình như một cuộc sống mới. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo cửa nhà tôi bị gõ. Vào tháng 7 thường xuyên có mưa lớn. Chỉ qua một đêm thôi, thế giới nhanh chóng hạ nhiệt và tuyết rơi dày đặc một cách kỳ lạ. Trực thăng cứu hộ mất kiểm soát trong bão tuyết, trực tiếp đánh sập tòa nhà nơi tôi sống. Nhưng may mắn thay, tôi đã được đưa đến bởi một chiếc trực thăng chạy tập trung người tị nạn trong pháo đài ngầm. Nhưng khi tôi đến, tôi nhanh chóng sắp xếp mọi thứ, định lập tức chạy trốn khỏi nơi quỷ quái này. Bởi vì bên ngoài quản lý đang tấn công người tị nạn bừa bãi. Tôi nhìn ra cửa sổ, bão tuyết không hề giảm đi. Hiểu rồi, cho dù ra ngoài chết cóng cũng không thể ở lại đây. Khi tôi nghĩ về cách sống sót sau khi ra khỏi đây, ngoài cửa lại vang lên tiếng gõ cửa nặng nề. Ai ở ngoài đó? Tôi là y tá đã điều trị cho bạn. Bây giờ bên ngoài đang bạo loạn. Đi đi. Theo bản năng, tôi muốn mở cửa. Nhưng khi tay tôi chạm vào tay nắm cửa, một ý nghĩ khủng khiếp đột nhiên nó hiện lên trong đầu tôi. Có thể y tá ở cùng đội thực thi pháp luật không? Đột nhiên đến gõ cửa là để lừa tôi ra ngoài. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Mở cửa đi. Bây giờ không chạy thì không còn cơ hội nữa. Phản ứng lo lắng của y tá, nhưng tôi càng ngày càng tin vào những gì tôi nghĩ. Đầu tiên tôi lấy bình cứu hỏa trên bàn, sau đó lạnh đập vào kính dày. Chỉ nghe thấy một tiếng nhấp chuột, kính vỡ ngay lập tức. Không khí lạnh lẽo cuốn lấy bông tuyết đang đến. Làm xong mọi thứ, tôi nhanh chóng mở cửa tủ. Vừa trốn vào thì nghe thấy tiếng cửa điên cuồng bên ngoài. Không thể để người phụ nữ đó chạy trốn. Sếp nói sẽ đưa đi giao dịch. Giọng nói là một người đàn ông. Điều đó có nghĩa là tôi đã đúng. Hổ ca, nếu ông chủ muốn giao dịch với người phụ nữ đó, sao lại để tôi cố gắng cứu cô ta? Tôi có thể nghe thấy âm thanh này là cô y tá mang đồ ăn cho tôi. Đến bây giờ tôi mới hiểu rằng ở đây không có một người tốt. Tôi nhanh chóng mở điện thoại ra xem có thông tin mới nhất không. Tiếc là không có tín hiệu. Lúc đầu tôi muốn mua chiếc điện thoại này, còn để đồng hồ Apple ở nhà lâu rồi. Đã bán được hơn 1.500 lượt. Tôi mới biết đi lại không chỉ nhận điện thoại di động, ngay cả loại quần áo thông minh như đồng hồ đeo tay. Ngoài ra còn có các thiết bị nghe nhìn như máy chiếu. Có thể tái chế. Đặt hàng một cú nhấp chuột thì có anh trai đến tất cả đóng gói và mang đi. Đặc biệt tiện lợi. Dù sao, hãy nghe tôi. Muốn nhanh chóng tái chế đổi tiền, yên tâm đi dạo là được rồi. Đây không phải là nơi trú ẩn chính thức. Đó là thị trường buôn bán dân số. Mấy bóng người bên ngoài lấy qua, đập vỡ kính và đi đến lối đi khác. Nhanh lên đi theo tôi. Hổ ca vừa định ra khỏi cửa, nhưng bị nữ y tá giữ lại. Hổ ca, người phụ nữ kia cho dù linh hoạt hơn nữa, cũng không thể chạy nhanh như vậy được. Có thể cô ta đang trốn không? Trái tim tôi ngay lập tức run lên. Phụ nữ là tâm tư. Lúc trước tôi đập vỡ cửa sổ quá vội vàng, không có thời gian cho tôi để chạy trốn. Cũng may Hổ ca trực tiếp bỏ tay nữ nhân ra. Căn phòng này chỉ lớn thế thôi. Hắn có thể trốn ở đâu? Đừng trì hoãn thời gian của tôi. Nếu người ta bỏ chạy thì sẽ kéo bạn lên đỉnh. Sau đó tôi nghe thấy tiếng Hổ ca đi ra ngoài. Nữ y tá mặt tức giận. Làm sao có thể một người to lớn như vậy đột nhiên biến mất? Sau đó ánh mắt nhìn vào tủ đồ tôi trốn. Tôi ở bên trong cũng không dám thở. Coi như bên ngoài không có động tĩnh gì. Khi may mắn mình thoát được một kiếp, bên ngoài tủ đột nhiên xuất hiện một bóng người. Cửa cũng đang từ từ được kéo ra. Tôi cảm thấy mình xong rồi. Nhưng bên ngoài lại nhanh chóng reng đến tiếng còi báo động. Bóng dáng nhanh chóng đi ra ngoài. Cảm giác đối mặt với cái chết này làm cho mắt tôi đầy nước mắt. Tôi tranh thủ đi ra ngoài, nhưng tôi không biết lối ra ở đâu. Nhưng phía sau lại có tiếng bước chân. Bạn làm gì ở đây? Đội thu gom sắp lên đường rồi. Xin lỗi. Tôi bị lạc rồi. Người thực thi pháp luật lạ mặt cau mày. Đồ vô dụng. Nhanh lên. Tôi không dám nói, chỉ gật đầu thôi. Sau khi ra ngoài, tôi đi theo đội quân lớn không mục đích. Ở đây còn không có gì hết. Đi đâu để thu thập vật tư? Một người khác cũng phàn nàn. Trời lạnh như vậy cũng đủ khiến người ta không nói nên lời. Người bên cạnh lại để mắt đến ba lô của tôi. Bên trong túi sau lưng bạn có phải là hàng không? Tôi thấy ánh mắt của mọi người nhìn về phía tôi. Trong lòng tôi rất sợ hãi. Sao tôi không chủ động nói với họ? Tôi hơi khó chịu. Túi đầy đồ phụ nữ khẩn cấp. Một người đàn ông không nói nên lời nhìn tôi. Phụ nữ là rắc rối, sắp chết cóng rồi. Còn nhiều chuyện tào lao nữa. Người thực thi pháp luật phía trước trực tiếp nổ súng biểu tình. Tất cả ồn ào cái gì? Câm miệng lại và làm việc. Tôi biết tôi phải tìm một cái cớ để rời đi. Tôi giả vờ như bị đau bụng. Bụng tôi đau. Phải tìm một chỗ xử lý một chút. Các bạn đi trước đi. Người đàn ông nhìn tôi một cái
Bạn ăn nhiều quá. Để mặc cô ta đi, cứ để hắn tự sinh tự diệt đi, sau đó đi xa mà không nhìn lại. Chỉ có một người phụ nữ đi qua, chị đừng sợ. Chị gái nhìn bạn, nhưng mắt cô ấy cứ nhìn chằm chằm vào cái ba lô phía sau tôi. Mọi người đều là phụ nữ, hắn rõ ràng đoán ra tôi là nói dối à, nhưng cô ta không trực tiếp vạch trần. Rõ ràng là muốn nuốt ba lô của tôi. Vậy bạn giúp tôi xem một chút. Tôi dẫn người phụ nữ đến sau một bờ tuyết. Tôi đưa ba lô cho cô ta. Bạn giúp tôi lấy một chút. Người phụ nữ lập tức sửng sốt một chút, nhanh chóng đưa tay ra lấy. Khi người phụ nữ trả lời, tôi rút ra một cái kéo giấu sau ba lô, vuốt mạnh qua. Tôi biết nếu tôi không tàn nhẫn, không thể sống sót. Tôi không biết đã đi được bao lâu, mắt vì gió lạnh, vô tình đầy nước mắt. Nhưng khi tôi không thể chịu đựng được, đột nhiên nhìn thấy phía trước có một căn nhà gỗ cũ kỹ. Tôi không ngần ngại mở cửa căn nhà gỗ. May mà đây là nơi có thể tránh gió mưa. Tôi nhìn báo tuyết ngoài cửa sổ, không hiểu khi nào nó có thể dừng lại. Tôi không hiểu liệu tôi có thể sống sót hay không. Có lẽ thế giới cũng sẽ bị hủy diệt. Tôi ném củi vào lò sưởi đang cháy. Nó cũng làm cho căn phòng ấm hơn rất nhiều. Ngày hôm sau tôi đứng ở cửa sổ, ăn bánh mì kẹp thịt đã cứng lại. Nước mắt vô tình làm ẩm mắt. Khi nào cuộc sống này sẽ kết thúc? Hơn nửa tháng nay, tôi luôn tìm hiểu môi trường xung quanh. Nhưng trong thế giới rộng lớn này, ngoại trừ căn nhà gỗ của tôi, như thể không có gì tồn tại. Thế thôi, tôi đã ở đây hơn 1 tháng rồi. Thức ăn trong tay là bữa ăn cuối cùng. Trong mắt tôi toàn là mê cung. Tôi không biết làm thế nào để sống sót. Khi tôi từ từ nhắm mắt lại, một tiếng còi xe vang lên bên ngoài. Tôi không muốn cử động nữa, không một đấu đá với kẻ thù nữa. Trong nhà có ai không? Chúng tôi là đội cứu hộ của chính phủ, hiện đang tiến hành tìm kiếm cứu nạn trên diện rộng. Tôi có thực sự vượt qua được cuộc giải cứu không?